Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh hoa lan mà ai cũng làm được tại nhà. Khi các bạn có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị thối hoặc đã bị nấm, chúng ta đừng vội bỏ đi. Với cách làm này, các bạn sẽ hồi sinh lại những cây hoa lan rất nhanh và dễ. Hãy cách ly những cây hoa lan này ra khỏi những cây khỏe mạnh. Vì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều. Các bạn hãy bỏ hết những chất trồng này. Nguyên nhân là do chất trồng rất ẩm ướt và nó đã làm cho những chiếc rễ đã bị hư. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Với những cây hoa lan này, nếu các bạn không hồi sinh kịp thời thì cây sẽ rất khó phát triển. Hãy cắt bỏ hết những rễ hư và những rễ bị khô. Các bạn cần kiểm tra thật kỹ, vì khi chỉ còn sót lại một vài rễ bị thối thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến phần gốc này và hoa lan rất khó hồi sinh. Chúng ta chỉ giữ lại những rễ còn tốt và khỏe mạnh như thế này. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch phần gốc này. Nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh nhanh. Nếu các bạn không rửa sạch thì khi phục hồi, cây sẽ rất dễ bị nấm. Các bạn chỉ phục hồi được khi những phần gốc này nó vẫn còn tươi và khỏe mạnh. Sau đó chúng ta sẽ lau khô lại. Sau đó các bạn sẽ đặt phần gốc vào đây và chúng ta hãy để ở nơi mát trong một ngày để giúp cho phần gốc này được khô lại. Sau đó các bạn sử dụng tỏi. Tỏi có tính oxy hóa, kháng khuẩn và khử trùng, rất tốt cho hoa lan. Hãy dùng 4 thép tỏi. Và hãy cắt nhỏ ra. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn hãy cho vào 1 lít nước.
Sau đó chúng ta sẽ đậy lại. Các bạn hãy để ở nơi mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô lại, là lúc để chúng ta hồi sinh cây rất dễ. Nếu nó chưa được khô, các bạn có thể để thêm 1 ngày nữa. Và những cành hoa này chúng ta hãy cắt ra. Với những cành đã bị hư phần gốc như thế này, thì nếu trên đây vẫn còn phần chồi nhỏ, các bạn vẫn không thể hồi sinh, vì dinh dưỡng ở những cành hoa này đã rất ít. Còn những cành này còn rất tươi. Những phần nhô lên của cành hoa như thế này, các bạn hãy gỡ ra. Và cây hoa lan nhỏ nó sẽ được phát triển ngay tại đây. Sau đó các bạn hãy làm tỏi này. Các bạn hãy cho nước tỏi vào đây. Và hãy ngâm phần gốc và cành hoa lan này trong 20 phút. Cách làm này nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Phần nước tỏi còn lại các bạn đừng bỏ đi. Hãy dùng nó để lau cho những chiếc lá này. Và có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Khi những cây hoa lan có lá bị nấm hoặc bị côn trùng, thì đây là một trong những cách làm rất hiệu quả. Nó sẽ thúc đẩy sự sinh trưởng ở những cây hoa lan này, tăng khả năng phục hồi ở những chiếc lá đã bị gãy hoặc đã bị côn trùng. Tỏi cũng sẽ giúp cho những chiếc lá được sạch hơn. Và điều này sẽ giúp cho cây trao đổi chất rất dễ. Rễ sẽ được hồi sinh, phát triển rất tốt. Và những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh rễ rất nhanh chóng, phát triển được khỏe mạnh hơn. Hoa lan sẽ luôn được bảo vệ bầu rễ và cây sẽ được xanh tốt, phát triển bền vững theo thời gian. Sau 20 phút, các bạn lấy ra. Đến lúc này, dinh dưỡng từ tỏi đã được gốc cây và cành hoa hấp thụ. Cắt lại một lần nữa. Và cách làm này rất hiệu quả để nó bảo vệ cho vết cắt được khô và lành lại. Phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn. Sau đó các bạn sử dụng một chai nhựa đã được rửa sạch và hãy cắt giống như mình.
Và chúng ta vẫn sử dụng mút cắm hoa. Các bạn hãy ghim cành hoa lan vào đây và nó sẽ được cố định như thế này. Sau đó hãy đặt vào đây. Các bạn sử dụng nước lọc. Sau đó hãy cho vào. Các bạn chỉ kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Mút cắm hoa sẽ được hút nước lên, giúp cho cành hoa luôn giữ ẩm. Và nên đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Ở những nơi có nhiệt độ ấm áp thì cây hoa lan này nó sẽ được hồi sinh, phát triển được rất nhanh. Sau đó dán lại như thế này. Và nó giống như một nhà kính thu nhỏ. Các bạn hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Các bạn cho rêu vào. Và không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Sau 4 ngày, các bạn tưới nước vào để giúp cho chất trồng và rễ được giữ ẩm. Và tưới đều trên mặt chậu như thế này. Và hãy để trong 10 phút. Và sau 10 phút, các bạn lấy ra. Trong những ngày thường, chúng ta chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Các bạn dùng những ly nhựa như thế này và khoét những lỗ trên đây. Sau đó chúng ta sẽ đậy lại để giúp giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và đây là kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển được rất khỏe. Luôn có những cách làm khác nhau và mình đều có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Và những chiếc rễ cũng đã phát triển rất tốt với cách làm này. Một trong những phương pháp đơn giản và hiệu quả cho những cây hoa lan được hồi sinh nhanh hơn từ phần gốc khi nó đã bị thối như thế này. Và đến giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này nó sẽ được lớn và phát triển được nhanh hơn. Khi chúng ta đặt vào môi trường có độ ẩm luôn được duy trì như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan nhỏ được phát triển rất dễ. Nó giống như một nhà kính thu nhỏ. Hoa lan của các bạn sẽ dễ dàng hồi sinh hơn. Một trong những phương pháp
tuyệt vời. Và chúng ta cần phải kiên trì với những phương pháp này. Vì với những cây hoa lan luôn có những cây rất nhanh và những cây rất chậm. Và nếu các bạn kiên trì thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh và phát triển được rất dễ dàng. Chúng ta sẽ tiếp tục để vào vị trí cũ. Và đối với những phần gốc thì phần này phát triển kém hơn là điều hoàn toàn bình thường. Do phần gốc được nhận dinh dưỡng nhiều hơn nên cây sẽ phát triển được tốt hơn. Các bạn sẽ tiếp tục đặt cây vào đây. Giai đoạn này các bạn hãy sử dụng một tép tỏi duy nhất. Sau đó chúng ta sẽ làm nét ra. Các bạn cho vào 1 lít nước. Và sau đó chúng ta sẽ lọc vỏ cặn. Các bạn hãy đậy những chiếc rễ này lại. Và sau đó hãy tưới vào gốc của cây bằng nước này. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan được lớn rất nhanh. Và cây không bị nấm, không bị côn trùng. Sau đó chúng ta sẽ để cây hoa lan này vào vị trí cũ. Kết quả sau 3 tháng tiếp theo, những cây hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Nó đang rất xanh tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn được phát triển rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Có những cách làm khác nhau, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Một trong những phương pháp đơn giản để giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển nhanh hơn. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng, để cây sẽ được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Với những phương pháp khác nhau, chúng ta chỉ cần duy trì độ ẩm ở đây và sử dụng những chất hữu cơ bình thường nhất, hoa lan của các bạn sẽ được phát triển rất nhanh. Và khi cây đã được xanh tốt như thế này, phát triển tốt hơn, các bạn không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Một trong những giải pháp tuyệt vời. Còn với cây hoa lan này, khi chúng ta sử dụng phương pháp giống như nhà kính thu nhỏ, cây hoa lan đã được phát triển lên. Các bạn hãy giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển trên cành hoa theo cách này. Nó đã rất xanh tốt và rất khỏe. Với những cây hoa lan, khi các bạn sử dụng cách làm này thì cành hoa sẽ phát triển chậm hơn so với phần gốc của cây là điều hoàn toàn bình thường. Bây giờ các bạn hãy trồng lại cây bằng gỗ thông.
Cho thêm rêu vào để giúp cho chậu cây được giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.